Bà nào đang đau đầu vì rụng tóc thì mình thử dùng cặp dầu gội xả Puradol này nha. Ra đời từ năm 2011, hãng này chuyên chăm sóc tóc và da đầu Oradis thuần khiết. Em này còn là sản phẩm được vinh danh dầu gội của năm 2025 tại Mỹ, nên mấy bà vô cùng yên tâm về chất lượng. Với công thức 24 thành phần hữu cơ cùng với 17 hoạt chất DHT blocker giúp giảm rụng từ gốc, nuôi dưỡng nang tóc và phục hồi sợi tóc hư tổn. Em này tuân thủ nguyên tắc 13 không sulfat, paraben, silicon và hóa chất độc hại, nên an toàn cho mọi tình trạng da đầu, kể cả bà nào da đầu nhạy cảm. Mà mùi thảo dược thơm lắm mấy bà. Tôi sử dụng sau 2 tuần thì thấy tóc không những mượt mà còn đỡ rụng hẳn. Nhân dịp Xuân Bính Ngọ, cặp dầu gội xả Puradol chỉ còn hơn 400k thôi. Hàng nguyên siêu, EXA, được nhập khẩu chính hãng từ Mỹ. Mấy bà tham khảo giỏ hàng tôi liền để kịp dưỡng tóc ăn Tết nha.